Có một cái giếng ở Cổ Loa mà người ta kể rằng nước của nó có thể làm ngọc trai sáng hơn, không phải vì giếng có gì đặc biệt về thổ nhượng, mà vì người đàn ông chết trong đó đã yêu người phụ nữ mà máu nàng biến thành ngọc trai. Nước mắt của ông còn đọng lại trong giếng, và khi những hạt ngọc được rửa trong nước đó, chúng sáng lên. Bởi vì người yêu nàng đang ở trong đó, đó là chi tiết mà truyền thuyết Mỹ Châu Trọng Thủy chọn kết thúc bằng, không phải chiến thắng, không phải bài học đạo đức, mà là một cái giếng và một hiệu ứng quang học không thể giải thích, bằng chứng rằng tình yêu dù đã phá hủy một vương quốc vẫn còn đó, vẫn sáng lên trong ngọc. Mỹ Châu bị gọi là dấp, bị cha ruột giết, bị vị thần đã bảo vệ vương quốc của cha nàng lên án không khoan nhượng, và cùng lúc đó truyền thuyết để cho máu nàng thành ngọc trai. Vậy câu chuyện này thực sự đang phán xét ai? Câu trả lời ngắn nhất là phán xét Mỹ Châu, và câu trả lời đó không sai. Nàng là công chúa của Âu Lạc, con gái duy nhất của An Dương Vương, người đã dựng nên thành Cổ Loa với 3 vòng hào nước, người đã giữ vững vương quốc qua 2 lan quân Nam Việt tấn công. Chiếc nộ thần của cha nàng được làm từ vuốt của kim quỷ, con rùa vàng thần thánh, đã đánh lui Triệu Đà 2 lần, khiến vị vua Nam Việt đó phải rút quân không phải 1 mà là 2 lần. Và Mỹ Châu đã cho chồng xem chiếc nỏ đó. Nàng đã giải lông ngỗng đánh dấu đường chạy trốn, dẫn thẳng quân dốc đến tìm cha. Khi rùa vàng nổi lên và nói kẻ ngồi sau lưng nhà vua chính là dốc, người ngồi sau lưng đó là nàng. Nếu chỉ nhìn vào kết quả, câu chuyện rõ ràng. Âu Lạc sụp đổ vì Mỹ Châu, không thể tranh luận điều đó. Đây là sự khởi đầu của hơn 1000 năm Bắc thuốc, 1000 năm mà người Việt sau này phải mất nhiều thế hệ mới lấy lại được. Nhưng có một chi tiết trong truyền thuyết mà câu trả lời ngắn đó không giải thích được. Trước khi chết, Mỹ Châu cầu nguyện rằng nếu nàng thật sự có lòng phản nghịch, hãy để nàng thành cát bụi. Nếu nàng chỉ bị lừa trong khi vẫn một lòng trung thành, hãy để nàng thành châu ngọc. Và truyền thuyết trả lời bằng ngọc, không phải cát bụi. Điều này không phải chi tiết ngẫu nhiên, người kể chuyện có thể để nàng thành cát bụi. Điều đó sẽ tạo ra bài học đạo đức rõ ràng hơn nhiều, nhưng họ không làm vậy. Đó là điều đáng hỏi. Để hiểu tại sao cần quay lại thời điểm mà câu chuyện thực sự bắt đầu, không phải ở Mỹ Châu mà ở Triệu Đà, và ở một vấn đề chiến lược mà ông ta không thể giải quyết bằng vũ lực. Năm 200 năm 70 trước công nguyên, An Dương Vương thành lập Âu Lạc, vương quốc của người Việt cổ ở vùng đồng bằng sông Hồng, và xây dựng thành Cổ Loa làm kinh đô. 3 vòng tường đất đồng tâm, hệ thống hào nước, hàng chục nghìn đầu mũi tên đồng được tìm thấy khi khai quật. Chiếc nổ thần trong truyền thuyết có cơ sở thực tế của nó. Đây là vương quốc có công nghệ quân sự thực sự. Triệu Đà, người tự lập thành vua Nam Việt, vương quốc của ông ở vùng Lượng Quang ngày nay, tấn công lần đầu và thua. Ông tấn công lần thứ 2 và thua, mỗi lần đều bị chặn đứng trước tường thành Cổ Loa, nơi Mỹ Châu lớn lên. Sau lần thừa thứ 2, Triệu Đà không tấn công nữa. Ông gửi một đề nghị hòa bình, và kèm theo đó là đề xuất hôn nhân. Con trai ông Trong Thủy muốn xin cưới Mỹ Châu. An Dương Vương chấp nhận. Trong thời đó đây không phải quyết định ngây thơ. Hôn nhân chính trị là cách kết thúc chiến tranh giữa các vương quốc. Người con gái được gả đi là lời bảo đảm hòa bình sống. Ông đã thắng 2 lần, chiếc nỏ đang trong tay, không có lý do gì để lo lắng, và đó chính xác là điều Triệu Đà đã tính đến. Vì Triệu Đà hiểu một điều mà An Dương Vương không nhận ra, kẻ thù nguy hiểm nhất không phải là kẻ tấn công từ bên ngoài, kẻ nguy hiểm nhất là kẻ có thể vào bên trong và được tin tưởng. Ông không gửi một thám tử, ông gửi một người chồng. Trong Thủy đến Cổ Loa với một nhiệm vụ rõ ràng, ở lại trong triều đình quan sát và tìm ra bí mật của chiếc nỏ. Đó là những gì cha ông giao phó trước khi ông lên đường. Nhưng ở Cổ Loa, điều gì đó ngoài kế hoạch đã xảy ra, hoặc ít nhất đó là điều truyền thuyết muốn nói. Họ kết hôn, họ sống cùng nhau trong cung điện Cổ Loa. Theo truyền thuyết, hai người thật sự đã yêu nhau. Điều không khó tin khi hai người trẻ được đặt vào một cuộc hôn nhân và sống cạnh nhau ngày qua ngày. Mỹ Châu không có lý do để nghi ngờ, nàng không được dạy để nghi ngờ chồng. Điều đó không phải thiếu sót trong giáo dục của nàng, đó là trọng tâm của nó. Một người vợ tốt là người không đặt ranh giới giữa của nàng và của chàng, không giấu điều gì, không giữ lại bất cứ thứ gì. Sự tin tưởng hoàn toàn không phải ngây thơ, nó là đức hạnh cao nhất mà nàng biết. Vậy khi Trong Thủy vào một thời điểm nào đó trong những tháng họ sống cùng nhau, bày tỏ muốn được xem chiếc nộ thần, thử quý giá nhất trong cung điện, Mỹ Châu đứng trước một lựa chọn mà nàng không nghĩ là lựa chọn. Nàng là vợ, người hỏi là chồng. Trong thế giới của nàng, hai điều đó đã trả lời câu hỏi. Mỹ Châu hiểu chiếc nỏ quan trọng, nàng là con gái của vua, nàng hiểu đó là thứ đã giữ vững vương quốc qua 2 cuộc chiến. Nhưng người đứng trước mặt nàng là người mà nàng chia sẻ giường chiều, người mà nàng đã học cách tin tưởng từng ngày. Không có ngôn ngữ nào trong thế giới của nàng để phân biệt giữa tin tưởng chồng và không tin tưởng chồng về vấn đề quân sự. Ranh giới đó không tồn tại trong bản đồ đạo đức của nàng. Nàng đưa ông xem chiếc nỏ, và từ vị trí đó, từ sự tin tưởng đó, Trong Thủy làm điều ông được sai bảo. Ông lấy chiếc lấy, bộ phận cơ học cốt lõi của cơ chế bản, không có nó nở, không thể khai hoa, và thấy bằng một chiếc da trông y hệt về hình thức nhưng vô dụng về chức năng. Rồi ông đặt lại chiếc nỏ vào đúng chỗ cũ. Về hình thức, chiếc nỏ trông y hệt như trước, nhưng không gì còn nguyên vẹn.
Trước khi rồi Cổ Loa để về Nam Việt, Trong Thủy hỏi Mỹ Châu một câu: nếu hai nước xảy ra chiến sự, ta và nàng bị chia cắt, làm sao ta tìm được nàng? Ông hỏi điều này trước khi tấn công, không phải sau khi chiến tranh bùng nổ, không phải trong lúc hỗn loạn. Ông đã biết chiến tranh sắp đến, ông đang chuẩn bị. Mỹ Châu trả lời: thiếp có chiếc áo lông ngỗng, mỗi khi đi đến đâu thiếp sẽ giải lông ra đường để chàng theo dấu mà tìm. Câu trả lời này xuất phát từ sợ hãi, không phải sợ chiến tranh mà sợ mất người mình yêu. Nàng nghe câu hỏi như câu hỏi của một người chồng lo lắng cho vợ trong lúc loạn lạc, không phải như bước cuối trong một kế hoạch mà Trong Thủy đã chuẩn bị từ trước khi tấn công, không phải chỉ chiếc lấy bị thầy, không phải chỉ chiếc nỏ bị vô hiệu hóa. Trong Thủy còn đảm bảo rằng khi quân ông truy đuổi, nàng sẽ tự tay đánh dấu đường, không phải vì bị ép buộc, không phải vì phản bội, mà vì nàng đang nhớ đến lời hứa với người chồng mà nàng yêu. Tình yêu của nàng không chỉ bị khai thác, nó đã được vũ khí hóa từ trước. Triệu Đà về nước. Không lâu sau, quân Nam Việt tấn công. Án Dương Vương cầm chiếc nổ mà ông chưa bao giờ kiểm tra lại từ ngày Trong Thủy ở đó. Chiếc nổ đã đánh lui quân thù 2 lần trước. Ông nhắm vào quân địch, không có gì xảy ra. Âu Lạc sụp đổ trong một trận đánh. An Dương Vương và Mỹ Châu lên ngựa chạy về phía nam. Trong lúc chạy trốn, nàng giải lông ngỗng từ chiếc áo ra đường, từng ngã rẽ, từng cánh đồng, từng đoạn đường đất. Nàng đang sợ, nàng đang chạy và nàng đang làm đúng điều nàng đã hứa với người mà nàng yêu. Nàng không biết rằng đằng sau họ là quân Triều Đà, và quân Triều Đà đang theo những sợi lông trắng đó từng bước một. Khi họ đến bờ biển, đường cùng, Kim Quỷ nổi lên và nói: kẻ ngồi sau lưng nhà vua chính là Dật. An Dương Vương nhìn lại, ngồi sau lưng ông là Mỹ Châu, con gái ông vừa cùng ông chạy trốn không phải vì phản bội mà vì không có lựa chọn nào khác. Truyền thuyết không kể ông đã nói gì, không kể nàng đã nói gì, không kể khoảng lặng giữa lời phán của Kim Quỷ và lưỡi kiếm, chỉ kể rằng ông rút kiếm. Và trước khi kiếm hạ xuống, Mỹ Châu cầu nguyện: thiếp là phần gái, nếu có lòng phản nghịch mưu hại cha, chết đi sẽ biến thành cát bụi. Nếu một lòng trung hiếu mà bị người dối lừa, chết đi sẽ biến thành châu ngọc để rửa mộ nhục này. Đó là điều duy nhất nàng có đệ tử bảo vệ. Không phải lý lẽ, không phải nhân chứng, không phải cơ hội giải thích, chỉ là lời chứng về trái tim mình, gửi đến thứ duy nhất có thể xét xử điều đó. Máu nàng chảy xuống biển, những con trai hấp thụ máu đó và những hạt ngọc chúng tạo ra, tương truyền, sáng khác với ngọc bình thường. Trong Thủy tìm đến nơi Mỹ Châu ngã xuống. Ông mang xác nàng về Cổ Loa và chôn ở đó, rồi ông nhảy xuống giếng. Không có gì trong truyền thuyết giải thích vì sao ông làm vậy, không có lời trăng trội, không có cảnh hối hận nào được kể lại chi tiết, chỉ có hành động. Và cái giếng đó vẫn còn ở Cổ Loa đến hôm nay, trong khuôn viên đền thờ Án Dương Vương, một cái giếng cổ với tấm bảng nhỏ ghi lại sự tích. Nước giếng này có thể làm ngọc trai sáng hơn khi rửa trong đó, vì nước mắt của Trong Thủy còn ở trong đó. Đó là chi tiết mà truyền thuyết không cần giữ lại. Nó không giải thích thêm về nguyên nhân sụp đổ của Âu Lạc, nó không thêm vào bài học đạo đức, nhưng là người kể chuyện đã giữ nó qua hàng thế kỷ, vì nó nói lên điều mà phần còn lại của câu chuyện không nói được trực tiếp. Vậy câu chuyện này thực sự đăng mã hóa điều gì? Câu trả lời dễ nhất, và là câu trả lời mà truyền thuyết cũng muốn bạn đọc được, là bài học về sự cảnh giác. Đừng đặt tình riêng lên trên nghĩa vụ quốc gia, đừng tin kẻ thù dễ dàng. Mỹ Châu đã phạm sai lầm, và sai lầm đó đã phá hủy một vương quốc. Nhưng nếu chỉ vậy, truyền thuyết không cần làm máu nàng thành ngọc. Có một lớp nghĩa khác đang chạy song song, và lớp nghĩa đó hiện ra rõ nhất khi bạn nhìn không vào Mỹ Châu mà vào Triệu Đà. Triệu Đà đã tấn công Âu Lạc 2 lần và thua, mỗi lần đều bị chặn bởi chiếc nỏ, thử vũ khí không thể vô hiệu hóa từ bên ngoài. Không có cách nào để quân Nam Việt qua được tường thành Cổ Loa chừng nào chiếc nỏ còn hoạt động, và chiếc nỏ không thể bị chạm đến bởi bất kỳ ai bên ngoài triều đình. Vậy Triệu Đà đã làm gì? Ông không tìm cách phá chiếc nổ, ông tìm người có thể chạm vào chiếc nỏ mà không bị nghi ngờ, và người duy nhất có thể làm điều đó không phải quan lại, không phải cẩn thận, mà người duy nhất được phép ở gần nhất với thứ đó là người trong gia đình. Ông không cần một thám tử, ông cần một người chồng. Vì Triệu Đà hiểu điều mà An Dương Vương không nhận ra, vũ khí thực sự của Âu Lạc không phải chiếc nỏ, vũ khí thực sự là sự tin tưởng hoàn toàn của một người vợ được dạy để không đặt ranh giới nào với chồng, và sự tin tưởng đó không thể bị phá vỡ từ bên ngoài, nó phải được mời từ bên trong bởi chính người đang giữ nó. Mỹ Châu không phải công cụ ngẫu nhiên, nàng là mục tiêu được tính toán kỹ, không phải vì nàng yếu mà vì nàng mạnh theo đúng cách mà kế hoạch cần khai thác, trung thành tuyệt đối, yêu không điều kiện, sống đúng theo những gì nàng được dạy là đúng. Đức hạnh của nàng là điểm yếu chết người của vương quốc. Và câu hỏi về lông ngỗng: nếu hai nước chia cắt, làm sao ta tìm được em? Không phải nỗi lo âu của một người chồng, đó là bước chuẩn bị cuối cùng. Trước khi tấn công, Trong Thủy đảm bảo rằng Mỹ Châu sẽ tự tay đánh dấu đường dẫn quân ông đến chỗ cha nàng. Nàng không biết mình đang được cải bẫy, nàng chỉ đang yêu và đang sợ mất đi người mình yêu. Đây là lý do tại sao truyền thuyết giữ cả hai kết cục. Kim Quỷ gọi nàng là Dạc, và lời cầu nguyện của nàng được đáp, vì cả hai đều đúng về hai điều khác nhau. Về kết quả, nàng đã phá hủy vương quốc, không thể phủ nhận.
Về ý định, nàng không phản bội ai. Nàng yêu chồng, tin chồng, làm đúng những gì được dạy là đúng, và chính những điều đó đã biến nàng thành vũ khí mà không cần sự cho phép của nàng. Người ta hay trích một câu của nhà thơ Tổ Hữu về Mỹ Châu: trái tim lăm châu để trên đầu, đặt trái tim lên đầu, để cảm xúc che khuất lý trí, để tình riêng vượt lên nghĩa chúng. Câu đó vừa là lời lên án vừa là lời giải thích. Vì trái tim của Mỹ Châu không đặt nhầm cho theo nghĩa nàng không biết mình đang làm gì, nó đặt nhầm cho theo nghĩa thế giới đã xây cho nàng một bản đồ không có vùng cấm, và trong bản đồ đó chồng nàng ở trên tất cả. Đó không phải lỗi của riêng nàng, cái bẫy được xây sẵn bởi tất cả mọi người, bởi cha nàng khi chấp nhận hôn nhân chính trị mà không giải thích rủi ro, bởi Trong Thủy khi dùng tình yêu thật của nàng như công cụ, bởi Triều Đà khi thiết kế toàn bộ kế hoạch xoay quanh đức hạnh của một người phụ nữ ông chưa bao giờ gặp. Và đó là lý do tại sao người dân kể câu chuyện này không phải như một bài học một chiều, mà như một câu hỏi không có câu trả lời hoàn toàn thỏa mãn. Hơn 2.000 năm qua, người Việt vừa lên án Mỹ Châu vừa thương Mỹ Châu, học sinh được dạy về sự cảnh giác, nhưng truyền thuyết vẫn giữ nguyên cái giếng và những hạt ngọc, rùa vàng kết án nàng, nhưng trời đất chung giám cho lời cầu nguyện của nàng. Câu chuyện không giải quyết mâu thuẫn đó, vì mâu thuẫn đó chính là điều nó muốn nói. Có những tình huống trong đó tình yêu và sự phản bội là cùng một hành động, trong đó đức hạnh bị biến thành vũ khí, trong đó người vô tội mang hậu quả của kẻ có tội, và không có phán xét nào hoàn toàn đúng. Chỉ có ngọc trai rửa trong nước giếng Cổ Loa sáng lên vì nước mắt của người đã gây ra tất cả. Vậy câu chuyện này đang phán xét ai? Câu trả lời là tất cả mọi người, nhưng theo cách khác nhau. Triệu Đà được lịch sử ghi nhận là kẻ chinh phục, Trong Thủy được ghi nhận là người chồng chết vì đau lòng, An Dương Vương được thờ phụng như một vị vua, còn Mỹ Châu, người duy nhất không có ý định phản bội ai, là người mang tên Dốc và bị cha giết chết. Cái giếng ở Cổ Loa vẫn còn đó. Cảm ơn bạn đã xem. Bạn nghĩ Mỹ Châu thật sự có tội không?